Có những lúc bạn không cần ai khuyên, chỉ cần một dòng khiến lòng mình lặng lại. Có những lúc bạn không cần học thêm điều gì mới, chỉ cần gỡ xuống những điều đã vô tình dựng lên. Và có những lúc một lời cổ nhân thì thầm lại có thể dẫn bạn đi xa hơn ngàn lời thời nay hô hoán. Giữa một đời đầy tiếng gọi, người ta dễ quên khí là thứ âm thầm nâng thân đứng vững, chứ không phải danh, không phải tài, càng không phải tiếng nói to. Cổ nhân không dạy nhiều, họ sống như thế nào thì lời của họ còn đến hôm nay. Họ không để lại đạo bằng những quyển sách buộc phải học. Họ thở ra đạo trong từng cách xử mình, giữ tâm, đi giữa đời mà không lạc khỏi gốc. Bộ 18 khí đạo dẫn đường này không phải để bạn học để thành người giỏi hơn thiên hạ, mà là để từng người đang mỏi mệt trong đời sống hiện đại tìm thấy một chỗ đứng lặng lẽ nhưng không lung lay. Không có điều gì quá mới ở đây, chỉ là những điều bị người đời quên khi quá bận chạy. Mỗi lời là một chỗ tựa, mỗi chương là một gương soi, mỗi đoạn là một hơi thở sâu mà bạn từng biết nhưng đã lâu không ngồi lại để cảm. Nếu bạn đang thấy đời ổn quá, hãy đọc như đang rót trà. Nếu bạn đang thấy lòng rối quá, hãy đọc như đang ngồi dưới gốc tre chiều. Không cần hiểu hết, chỉ cần đọc một đoạn mà mình muốn dừng lại là đã đủ. Vì lúc đó, khí trong bạn đã nhận ra khí trong lời. Nếu bạn hỏi, học đạo là gì? Cổ nhân sẽ không đáp, chỉ mỉm cười, đẩy nhẹ 18 khí đạo dẫn đường này về phía bạn và nói khẽ, ngồi xuống, mỗi khí đạo là một lối về. Và hôm nay, chúng ta sẽ bước vào 9 khí đạo đầu tiên. Đây là những lời dẫn dành cho người đang mỏi mệt giữa cuộc sống hối hả, người đã nhiều lần thấy mình thở mà như không còn khí, người đứng giữa đời mà chân không còn vững vì tâm đã tán loạn khắp nơi. 9 khí đạo này không dạy cách thắng người khác, mà giúp lấy lại hơi thở của chính mình. Từ chốn dựa cuối cùng là khi không còn cần dựa nữa, đến khí độ như biển, đến sự tịch mịch và tĩnh lặng, nơi sinh mệnh được hồi khí. Nếu bạn đã đi đủ xa, đã thử đủ cách mà vẫn thấy trống trong lòng, hãy đi cùng hành trình tìm lại khí sống này. Không cần gắng hiểu hết, chỉ cần đọc như uống từng ngụm nước mát, rồi để khí trong bạn khẽ chuyển mình. Và khi một hơi thở trở nên sâu hơn một chút, bạn sẽ nhận ra hành trình tìm lại khí sống đã bắt đầu. 1. Chốn dựa cuối cùng là khi không còn cần dựa nữa. Có kẻ hỏi cổ nhân, trên đời rốt cuộc có chốn nào ta có thể nương vào suốt một đời? Cổ nhân không đáp ngay, chỉ nhẹ tay rót một chén trà lạnh, lặng ngắm khói bay qua vành tách vỡ, rồi khẽ chỉ về đỉnh núi xa mờ dưới trăng. Núi kia tưởng vững muôn đời, mà lở chỉ trong một đêm mưa. Cha mẹ kia tưởng thương ta suốt kiếp, mà tóc cũng sẽ bạc, chân cũng sẽ yếu. Huynh đệ kia từng sống chết có nhau, cũng đến lúc có kẻ xuôi nam, người biệt bắc. Con cái kia máu thịt nối dòng, cũng có khi ngoảnh mặt, chẳng nhìn về. Kẻ hỏi lặng người. Cổ nhân mới chậm rãi gõ lên chiếc chuông đá bên hiên. Một tiếng ngân dài, như vọng từ nghìn kiếp trước. Người sống, nếu không thể tự gầy bóng mình, thì cả trời đất cũng không thể là gậy cho kẻ yếu lòng. Nương vào người khác, như treo sinh mệnh mình vào cánh chim bay ngang. Cánh chim đó hoặc gãy, hoặc bay mất, hoặc chẳng hề biết có ta trên lưng. Có người lại phản biện, chẳng lẽ sống mà không cần ai? Chẳng lẽ con người phải cô độc suốt đời? Cổ nhân không vội đáp, chỉ khẽ dở quyển sách cổ, ngón tay dừng nơi một dòng trong Tề Vật Luận. Đức sung giả, vật bất năng hoại, thân tự lập giả, nhân bất năng khuynh. Đức đã đầy thì không vật nào làm tổn, người tự lập thì không ai có thể làm nghiêng. Lão Tử từng nói, tín giả, bất tín chi sở tín. Tin là ở chỗ không cần phải đặt hết niềm tin nơi ai. Có kẻ sống cả đời luôn tìm người để tin, để dựa. Dựa vào thầy, dựa vào bạn, dựa vào người có danh, mà chẳng biết dựa là hình thức của người chưa có gốc. Như thân cây bám vào cột, cột đổ
cây gãy. Như thuyền buộc vào bè, bè chìm, thuyền cũng mất. Một lần, Quý Cốc Tử hỏi trò rằng, nếu không còn thầy, không còn bạn, không còn ai chống lưng, ngươi còn giữ được cái gì? Người trò cúi đầu. Thầy gõ nhẹ lên trán học trò. Nếu bên trong chưa có gốc, thì dù có ngàn người đứng sau, ngươi vẫn là kẻ lạc lõng. Trong Yến Tử Xuân Thu, có đoạn kể, Yến Tử bị kẻ gian gièm pha trước vua, bị giáng chức. Ông không oáng, không cầu, không tìm ai để nâng đỡ, chỉ thong thả đi về, ngồi soi mình bên hồ. Kẻ thân cận hỏi, sao ngài không đến cầu xin? Yến Tử chỉ mặt nước. Nước đục thì bóng cũng méo. Nếu đạo không sáng, thì có dựa vào ai cũng chỉ là thêm phần nhục. Nếu có chỗ nào trên đời này thật sự có thể dựa vào, ấy chính là khí trong mình, tâm vững của mình. Đạo chưa từng rời khỏi mình. Không ai cho ta được điều đó. Không ai lấy mất được điều đó. Như bóng nguyệt trong giếng sâu, không ai chạm đến được, nhưng vẫn chiếu. Đừng đi khắp thiên hạ tìm người chống đỡ. Hãy trở về rèn khí mình như mài ngọc. Ngọc chưa mài, thì dù cất vào dương vàng, cũng chỉ là đá. Khi bạn không còn cần ai nâng đỡ, cũng không còn oán trách ai bỏ rơi. Khi bạn thấy đủ để đi, mà không cần ai dắt tay, lúc ấy, gốc rễ trong bạn mới bắt đầu bám được vào đạo. Và bạn sẽ nhận ra, trên đời, thứ có thể dựa, chỉ là cái không thể bị dựa vào. 2. Khí độ như hải, cao độ tự thành. Có kẻ ngồi suốt tháng bên suối, chờ người cho cá. Có kẻ trèo núi ngàn dặm, mỗi bước gươm chém đá, chỉ để tìm được mạch nước từ lòng đất chính mình. Một ngày kia, người dưới suối hỏi kẻ trên núi, sao ngươi không ở dưới này, mà lại phải trèo cao đến thế? Kẻ kia đáp, không ngoái đầu, vì ta không muốn sống bằng tay kẻ khác. Khí độ là biển, không ai đổ cho đầy, không ai rót cho rộng, mà chính gió, bão và lặng im đã làm nên dung lượng của nó. Có người đi đời chỉ mong làm suối nhỏ, mát một lần rồi cạn. Có người dẫu phải chịu ngàn lần thô ráp, vẫn lặng bồi cho khí độ lớn dần từng giọt. Lão Tử nói, đại thành nhược khuyết, cái thành lớn thường như còn dang dở. Biển lớn không khoe nước, núi cao không kể độ. Người có chí khí thật sự, càng tĩnh, càng trầm, càng không cần so đo. Trang Tử kể chuyện về một người vác chậu nước đi soi gương mặt trời. Gương không hiện, vì nước quá ít, sóng quá nhiều. Chậu nhỏ không soi được trời, tâm nhỏ không chịu được người. Đố kỵ là ngọn lửa đốt đi ruộng phúc của chính mình. Trách móc là gió lật ngược cánh buồm chưa mở. Người khí nhỏ, dù ở giữa hội lớn, cũng như ngọn nến trong mưa. Người khí lớn, dù giữa chốn tối, cũng là sao dẫn đường cho chính mình. Không ai thành tựu bởi những lời mong, không ai lên cao bằng những tiếng thở dài. Nhất nhật bất hành, thập nhật bất vãng. Một ngày không đi, 10 ngày cũng không tới. Muốn khí độ bằng biển, thì phải chịu được cô đơn của vách đá giữa sóng. Muốn thành tựu như núi, thì phải đi từng bước không ai thấy, trên con đường không ai biết. Khổng Tử nói, tam nhân hành, tất hữu ngã sư. 3 người đi, tất có một người là thầy ta. Nhưng người học đạo không phải để vượt người, mà để vượt chính mình. So với kẻ khác là chuyện của phàm. So với khí độ hôm qua của mình mới là chuyện của người học đạo. Mỗi ngày nếu tâm rộng thêm một tấc, tầm cao thêm một trượng, thì không cần ai chứng, không cần ai gọi tên, khí sẽ tự động dẫn lối về cao địa. Nếu còn trách người là vì lòng mình chưa đủ tĩnh. Nếu còn ghen với người là vì khí mình chưa đủ đầy. Một ngày kia, khi bạn thôi đo đếm từng bước chân thiên hạ, thì tự khắc, mỗi bước chân mình đi
sẽ thành lối đi riêng không ai sánh được. Kẻ khí nhỏ, đợi người cho. Kẻ khí lớn, tự thành mạch chảy không cạn. Không cần hỏi ai cao hơn mình, chỉ cần hỏi lòng mình hôm nay có sâu hơn hôm qua. 3. Tịch mịch là đài cao nhất của người biết sống. Đêm phủ xuống núi, gió thở dài trên triền cỏ. Có người lần bước giữa đồi đá lạnh, không ai dõi theo. Cũng không còn ai cần biết người ấy đang ở đâu. Nhưng chính tại nơi đó, một giọt nước mắt rơi, không vì buồn, không vì vui, chỉ vì có một khoảng trống mở ra giữa lòng ngực mà không cần lời nào lấp lại. Đó không phải cô đơn, mà là tịch mịch. Một trạng thái mà mọi khổ đau bỗng trở nên thừa thãi, và chính mình không còn cần phải trở thành ai nữa. Cổ nhân từng nói, tịch mịch sinh minh triết, tịch mịch là mảnh đất để minh triết nảy mầm. Người sợ cô đơn là người chưa từng sống với chính mình. Người thích náo động là người vẫn còn trống ở chỗ sâu nhất. Trang Tử kể chuyện, một người lữ hành vì mù phương hướng, đi lạc giữa hoang mạc. Trời sập tối, không có ai, không có gì. Nhưng chính trong cái không có gì ấy, người đó nghe được tiếng tim mình lần đầu tiên. Ta còn đây, không cần ai khác để chứng minh điều ấy. Có người hỏi, làm sao để có được cảm giác nhẹ nhàng đó? Phải lên núi, phải ra biển, phải đi sa mạc xa xôi. Cổ nhân chỉ lắc đầu, không cần đi đâu cả, chỉ cần dám không mang theo gì. Tịch mịch không phải trốn. Tịch mịch là lúc bạn ngồi xuống, buông mọi vai. Không cần làm cha, làm mẹ, làm trò, làm thầy, làm tốt, làm thành công. Chỉ cần làm một người biết ngồi yên trong chính mình. Lúc ấy, từng phần trên thân thể như mở ra. Không khí không chạm mà vẫn mát. Đất không nói mà vẫn an. Hạnh phúc thật sự, không ồn ào. Nó không hét lên, tôi đang đến đây như sự phấn khích. Nó chỉ khẽ khàng, như khi bạn ngồi trong bóng tối, mà ánh trăng lặng lẽ tràn vào qua song cửa. Không cần báo trước, không cần ai vỗ tay. Và bạn nhận ra, tịch mịch là phần thưởng của những người đủ can đảm không lấp mình bằng tiếng động. Trong tịch mịch, có một loại tiếng vang không đến từ tai, mà từ lòng người. Chuông không cần gió mà vẫn ngân. Trăng không cần ai nhìn mà vẫn rọi. Người không cần diễn mà vẫn hiện. Khi bạn chịu ngồi xuống một mình, giữa đêm, giữa núi, giữa căn phòng không ai biết và không còn mong ai gọi đến tên mình nữa, thì đạo sẽ nhẹ bước mà vào, không cần gõ cửa. 4. Người làm đại sự không bị trói bởi một hướng. Có người hỏi cổ nhân, người gánh đại sự làm sao không hoang mang giữa thời thế xoay vần? Cổ nhân không đáp vội, chỉ lấy một cây cỏ lau cắm xuống đất trước mặt. Gió nổi lên, cỏ nghiêng. Gió ngừng, cỏ lại đứng. Người kia ngỡ rằng cổ nhân đang nói về sự yếu mềm. Nhưng rồi, cổ nhân chỉ tay xuống gốc. Người thấy không? Nó nghiêng, nhưng không gãy. Nó xoay, nhưng không rời đất. Vì nó biết khi nào động, khi nào bất động. Lão Tử nói, thiện vi sĩ giả vô cố. Người giỏi dắt đường, không bám vào khuôn định. Kẻ thường chỉ thấy trước mắt, nên đổi một lần là loạn. Kẻ trí thấy cả dòng biến động, nên biến giữa dòng mà không rối. Thế Túc từng bảo Trang Tử, kẻ cưỡi gió, đâu cần chân chạm đất. Trang Tử cười, nhưng vẫn biết gió ấy thổi từ đâu. Người làm đại sự, không cố giữ hình, nhưng luôn giữ gốc. Không bám đường cũ, nhưng không quên la bàn. Có kẻ giữa loạn thế vẫn đứng yên, người ngỡ là vì cứng đầu, nhưng hóa ra là vì bên trong đã quá vững. Người ấy không phải không thấy thế gian lay động, mà là biết rõ nếu mình lay theo thì tất cả sẽ sụp đổ. Như tâm của trời vẫn sáng giữa đêm tối, như cột trụ của nhà, không nghiêng theo cánh cửa đang va. Chính sự đứng yên khi mọi thứ đổi thay
mới khiến kẻ khác có nơi mà nhìn theo. Người thường khi gặp nghịch cảnh, hoặc cứng quá mà gãy, hoặc mềm quá mà trôi, chỉ người biết biến đúng lúc mà không rời khỏi tâm pháp gốc mới là người có thể đi xuyên qua phong ba mà không mất mình. Biến là thuận thiên, bất biến là giữ đạo. Giữa hai đó là người đã hiểu đạo vận hành qua muôn vạn tình huống, chứ không cố chấp vào hình thức, như người lái thuyền qua bão, không chống gió mà xoay buồm, không hoảng loạn mà dõi mắt theo dòng chảy. Kẻ làm được việc lớn không phải vì cứng, không phải vì giỏi ra lệnh, mà vì biết khi nào nên lặng, khi nào nên động, khi nào nên bỏ, khi nào nên cầm. Một trận đánh có thể thắng bằng cách lùi, một triều đại có thể dựng bằng cách nghe. Một đời người có thể vĩ đại không vì lập được nhiều công, mà vì biết đứng vững khi mọi thứ đều lung lay. 5. Tĩnh là nơi sinh mệnh được hồi khí. Trời sinh ra vạn vật không bằng tiếng nổ, mà bằng một khoảng trống rất sâu, rất lặng. Cái mầm đầu tiên không đâm xuyên tiếng động, mà nảy lên từ chỗ tối, nơi không ai để ý, nơi không tiếng vỗ tay, không ai thúc giục. Như bào thai lớn lên trong bụng mẹ, giữa bóng tối và hơi ấm tĩnh. Như hạt giống ngủ vùi trong đất, chờ đủ lặng mới nảy mầm. Như đạo chưa từng có hình, nhưng hiện ra nơi mọi lời đã dừng. Người đời mỗi khi gặp khổ lại càng cố làm cho nhanh, càng cố giải quyết, càng lún sâu, càng ép suy nghĩ, càng như chặt vào mạch đá chưa thông. Cuối cùng hoặc đổ bệnh, hoặc làm hỏng. Trang Tử từng nói, tâm càng động, đạo càng xa. Tâm dừng lại, đạo tự hiện. Không phải vì trí đã cao, mà là vì chỗ không còn nghĩ nữa, mới có chỗ để cái khác bước vào. Có người cho rằng ngồi yên là lười, nhưng cổ nhân biết tĩnh là cách mà khí được thu về. Tĩnh là nơi sinh mệnh được thở lại. Cái quạt quay cả ngày, đến đêm phải nghỉ. Dòng suối chảy mãi, cũng cần hồ lặng để lắng phù sa. Người đi mãi không dừng, thì chính mình sẽ bỏ lại linh hồn phía sau. Ngủ không chỉ vì mệt, mà vì đạo cần một cánh cửa mở để đi vào, sửa lại phần đã mòn mỏi trong ta. Khi chuyện quá rối, đường quá gấp, lòng quá chật, cổ nhân không bàn ngay, mà dừng. Dừng là không nghĩ, dừng là rút khí về trung tâm, dừng là để trí không phải làm việc, mà chỉ lặng như mặt hồ soi trời. Và rồi, như mặt gương dọn sạch, hình hiện ra. Giải pháp từ đâu đến? Không biết. Chỉ biết rằng nó không thể đến khi ta còn đầy những tiếng ồn bên trong. Người chưa từng thực sự ngồi xuống một mình sẽ không bao giờ biết mình mỏi ở đâu. Người chưa dám lặng sẽ nghĩ việc gì cũng cần cố. Nhưng tĩnh không phải là từ bỏ. Tĩnh là gấp lại cánh buồm để chờ đúng chiều gió. Tĩnh là để máu chảy lại đều. Tĩnh là buông vũ khí, không phải để đầu hàng, mà để thấy rằng kẻ địch lớn nhất là chính tâm bấn loạn của mình. Cây uốn được là vì nó không cố giữ hình. Người không gãy là vì biết dừng trước khi quá sức. Kẻ sống giữa đời mà biết khi nào lặng, khi nào không làm gì cả, khi nào ngồi yên mà để đạo sửa lại mình, ấy là kẻ mang trong mình một nguồn sống không ai nhìn thấy. Và khi tất cả đã mệt, đã rối, đã dốc cạn, người ấy chỉ cần thở chậm là hồi phục. 6. Tu không ở chùa mà ở giữa chợ đời. Có người hỏi cổ nhân, tu hành chân thật có phải là vào núi sâu, rời xa trần thế? Cổ nhân mỉm cười, chỉ tay vào chợ. Không, tu là khi giữa tiếng người bán dao, tiếng trẻ con khóc, tiếng người chửi nhau, mà lòng vẫn không bị kéo đi. Tu không phải khi không có nghịch cảnh, mà là khi nghịch cảnh không còn khả năng làm bạn khuấy động. Khốn cảnh không phải để đọa đày bạn, mà là để lửa trong bạn có cơ hội thật sự bùng lên.
Lửa không có củi thì làm sao biết độ bền? Tâm không gặp nghịch thì làm sao biết có đạo trong đó không? Mỗi lần bạn bị người khác hiểu lầm là một lần học cách không cần minh oan. Mỗi lần bạn bị đẩy vào hoàn cảnh trái ý là một lần học cách lùi mà không mất gốc. Mỗi lần bạn muốn nổi giận nhưng chọn giữ im lặng là một lần tu. Cổ nhân nói, dung nhân như địa, nạp vật như thiên. Hãy chứa người như đất, dung vật như trời. Nếu trong tâm bạn không có oán thì không ai có thể làm bạn khổ. Nếu bạn thật sự bao dung thì việc gì cũng trở thành cơ hội để luyện nội lực. Không ai cho bạn trí tuệ. Chỉ có mỗi lần bạn chọn nhìn một việc xấu bằng tâm rộng thì trí sẽ sinh. Một người thấy kẻ khác vô lễ liền giận. Một người khác cũng bị vô lễ nhưng lại nghĩ người ấy đang khổ. Cùng một sự việc nhưng một bên mất khí, một bên sinh từ bi. Không phải đời đổi mà là mắt nhìn đời đổi. Tu là khi bạn chuyển cách nhìn chứ không ép cảnh thay đổi. Người đã tu lâu không phải không còn chuyện xấu xảy đến, mà là mọi chuyện đến cũng không còn làm họ trở thành người xấu. Nếu bạn xem mọi người đều là người tốt, bạn sẽ không cần đề phòng, không cần so sánh, không cần đóng vai. Nếu bạn xem mọi hoàn cảnh là để tôi luyện, thì không có ngày nào là uổng phí. Kẻ làm khổ bạn là người dạy bạn biết giới hạn của mình. Kẻ không hiểu bạn là người giúp bạn thấy hiểu được mình mới quan trọng hơn được hiểu. Tu hành thật sự không cần rời bỏ thế gian. Chỉ cần giữa thế gian bạn không còn bị thế gian dắt đi. Người có thể cười khi bị xúc phạm. Người có thể chúc lành cho kẻ từng hại mình. Người có thể cảm ơn khốn cảnh như cảm ơn người đã đốt đèn soi nội tâm mình. Ấy là người đang bước trên con đường tu thật. 7. Tâm tịnh, cảnh an, tâm sáng, thế gian hiện sáng. Có người đến hỏi cổ nhân, vì sao thế gian nhiều điều trái tai, nhiều kẻ khó ưa, nhiều chuyện chẳng thuận lòng? Cổ nhân không đáp, chỉ đưa tay gạt lớp bụi trên tấm gương đồng cổ, rồi nói, không phải gương mờ, mà là bụi trên tay mình chưa lau. Người ta thấy đời xấu, nhiều khi là vì nhìn bằng con mắt đang đục bởi oán, giận, phân biệt, tự cao. Không phải cảnh xấu, mà là tâm chưa yên. Theo tư tưởng Lão Trang, tâm tịnh, thân an, tâm an, nhân hòa, tâm hòa, cảnh tự chuyển. Muốn thấy người tốt, hãy bắt đầu bằng cách đối tốt mà không đòi lại. Muốn cảnh tốt, hãy bắt đầu bằng cách dừng oán, dừng trách, dừng xét người. Người đời thường muốn, sao người kia không thay đổi? Sao họ cứ như vậy với tôi? Cổ nhân dạy, muốn đổi người thì soi lại tâm, muốn đổi đời thì lắng lại trí. Không ai bị bạn của trách mà tự tốt lên. Nhưng rất nhiều người vì được một người hiểu, một người nhẫn, một người tỏa sáng mà tự khởi tâm muốn tốt lại. Thế nên sự chuyển hóa thật sự bắt đầu từ chính người không muốn oán nữa. Có kẻ dễ bị xúc phạm vì lòng đầy tự ái. Có kẻ dễ nổi giận vì tâm còn ích kỷ chưa buông. Cổ nhân bảo, tâm càng nhỏ thì càng thấy lỗi người. Tâm càng rộng thì thấy ai cũng đáng thương. Khi bạn không còn mong người khác phải giống ý mình, không cần ai phải hiểu hay khen mình, thì tự khắc, không ai có thể làm tổn thương bạn được nữa. Một tấm gương soi được người là vì nó trong. Một con suối khiến người khác muốn dừng chân là vì nó lặng. Bạn muốn người khác hiền thì bạn hãy hiền. Bạn muốn người khác bớt xét đoán thì bạn hãy dừng phán xét. Bạn muốn thế giới bớt ồn thì bạn hãy là người đầu tiên giữ được im lặng. Không cần đòi hỏi đời đẹp hơn, chỉ cần làm cho ánh mắt mình bớt tối. Nếu tâm bạn sáng
thì cả đoạn đường bụi cũng hiện ra như nắng chiều nhuộm vàng. Nếu tâm bạn tĩnh, thì tiếng người ồn cũng trở thành gió lùa qua lá. Nếu bạn từ bi, thì người thô lỗ cũng hiện ra như người đang khổ. Nếu bạn bao dung, thì mọi lời khó nghe cũng trở thành lời chỉ đường cho mình sửa. Không cần đi đâu xa để tìm một thế giới tốt hơn, chỉ cần quay vào, làm sáng lại chỗ tâm chưa trong. Thế giới đổi từ đó. 8. Ơn đừng ghi của mình mà ghi thật sâu của người. Có người hỏi cổ nhân, giúp người nhiều, nhưng chẳng ai biết ơn, có đáng không? Cổ nhân rót trà, đáp khẽ, nếu giúp là để được nhớ, thì chưa phải là ơn. Nếu giúp xong mà tâm còn vướng, thì ơn ấy đã hóa thành đòi lại. Chân ân là việc làm tự nhiên như gió mát qua người khác, như bóng mát cho người đi nắng. Không cần treo bảng, không cần kể lại. Cổ ngữ có câu, thi ân bất cầu báo, thọ ân tất báo đáp, ban ơn thì không cầu được đáp, nhận ơn thì nguyện khắc vào tâm. Người rộng lượng, giúp xong thì quên. Người có gốc, được giúp thì khắc. Không phải để mang ơn nặng nề, mà là để cái tâm biết khiêm, biết nhớ, biết hồi hướng. Người quên ơn người khác là người chỉ sống bằng trí nhớ của cái tôi. Người kề mãi ơn mình là người đã không cho trọn, lại còn gài xiềng xích vào lòng người nhận. Có những ơn không lớn về vật chất, chỉ là một lời, một ánh mắt, một cử chỉ đúng lúc, nhưng có thể giữ người ta khỏi rơi xuống vực sâu tâm hồn. Ơn không nằm ở việc lớn hay nhỏ, mà ở chỗ bạn có nhớ được không? Giúp người là việc của tâm, khoe ơn là việc của ngã. Nếu bạn thật sự muốn gieo phúc, thì đừng để tiếng bạn lấn át giá trị việc làm. Còn nếu đã từng được ai cưu mang, dù là một lần, một câu, một ngày, thì hãy để trong tâm như ngọn lửa nhỏ, đừng để tắt. Không phải để mang gánh, mà để nuôi dưỡng nhân cách mình, không bị lạnh giữa đời vô tâm. Cho, không ràng buộc. Nhận, thì cất giữ. Như gió đi qua, không giữ lại hơi ấm cho riêng mình. Như đất giữ nước, để ươm lại mầm cho mùa sau. Người quên mình từng giúp, thì nhẹ. Người nhớ mình từng được giúp, thì sâu. Và thế là cuộc đời giữa con người không còn là giao dịch, mà là dòng trao qua, trao lại, nuôi nhau bằng nhân tâm. Có những người không nói ơn nghĩa, nhưng cách sống của họ là hồi đáp cho tất cả. Có những người không đòi tri ân, nhưng chính sự vô cầu của họ khiến người khác nguyện báo ân trọn đời. Tu không ở lời, làm phúc không ở danh, và người biết quên ơn mình, nhớ ơn người, là người bước đầu biết cách đứng giữa đời mà không làm khô đi cái gốc sâu nhất của nhân phẩm. 9. Biết đủ là cảnh giới của người thật giàu. Có người hỏi cổ nhân, làm sao để sống an mà không hèn, lui mà không nhược, dừng mà không tiếc? Cổ nhân không trả lời ngay, chỉ dẫn người ấy đến bên một ao nước đầy, bảo múc uống. Người kia múc thật nhiều, làm tràn cả đất. Cuối cùng, chẳng giữ được giọt nào. Cổ nhân mới cười, người múc vừa đủ, sẽ uống được mãi. Người tham nhiều, lại khiến nước trôi qua tay. Cây biết buông lá, thì xuân sau mới nảy trồi. Biển biết lặng lại, thì sóng mới có chỗ mà về. Người biết dừng đúng lúc, là người còn đường để sống dài. Kẻ cố bước khi chưa đến thời, là tự mình đi vào nơi bế tắc. Biết đủ, không phải vì yếu, mà vì thấy rõ, cái gì vượt quá, đều hóa hỏa. Cái gì vơi vừa, lại bền lâu như dòng chảy. Trang Tử kể về người câu cá bằng sợi tóc, vì không vội nên luôn được cá lớn. Người đời dùng lưới to nhưng toàn bắt phải nước đục. Có người ở nhà tranh ăn cơm thô mà vui như ở cung vàng. Có người tiền núi chất cao mà ngủ chẳng yên, mộng chẳng lành. Giàu không phải là có nhiều thứ,
mà là không còn thiếu thứ gì trong lòng. Cổ nhân dạy, cơ cùng tắc biến, biến tắc thông. Khi đã tận thì phải biến, biến rồi mới thông. Nhưng cũng dạy, cực thịnh tắc suy, khi quá thì hóa ngược. Thế nên biết thời mà tiến, biết mệnh mà dừng, ấy là trí. Làm được hết sức rồi nghe mệnh trời, ấy là đạo của bậc quân tử. Không phải cố giành mọi thứ mới là sống tốt, mà là biết cái gì không thuộc mình thì buông nhẹ. An phận không phải vì sợ, mà vì biết rõ giá của tham và hậu quả của hơn. Một chiếc bình càng đầy, càng dễ tràn. Một mái nhà càng cao, càng dễ bị gió đánh. Người thấy được chỗ nên dừng là người đã bước vào cảnh giới khác. Không cần leo cao, vì biết rõ, cao hơn nữa không phải là sống hơn, mà là chênh vênh hơn. Kẻ không biết đủ, dù được gì cũng bất an. Người biết dừng, dù có ít cũng thong dong. Làm người, quan trọng không phải là đạt đến đâu, mà là còn lại được bao nhiêu khi mọi sự đều đã trôi. Giữ được đạo là vì biết buông dành. Giữ được thân là vì không mải dành phần của kẻ khác. Giữ được bình yên là vì biết đủ rồi thì thôi. 9 khí đạo đầu tiên như 9 dòng suối ngầm len qua đời mỏi mệt của bạn. Có dòng mở ra một khoảng đứng vững khi không còn cần chỗ dựa nào nữa. Có dòng làm tâm lặng để một hơi thở thật trở về sau bao ngày bị tiếng đời cuốn đi. Có dòng khẽ rửa bụi để bạn nhận ra giàu không phải vì có nhiều, mà vì biết đủ để lòng thôi khát cầu. Nếu lúc này bạn thấy trong lòng vừa mở ra một khoảng trời nhẹ, không cần lý do, không cần ai chứng kiến, thì hành trình này đã bắt đầu chạm đến bạn. Hành trình tìm lại khí sống thật ra chưa từng nằm ở đâu xa. Nó chỉ đợi ta chịu dừng một nhịp mà lắng. Và đây mới là nửa chặng đường. Khi hơi thở đã tìm thấy gốc, khi khí sống đã được trả về, chúng ta sẽ đi tiếp vào một hành trình sâu hơn, trở về bình yên nội tâm. Nơi mà từng lời cổ nhân không còn là chữ nghĩa, mà là nhịp thở soi sáng chính lòng mình. Hẹn bạn ở phần 2 của 18 khí đạo dẫn đường để bước vào 9 khí đạo cuối cùng, đưa bạn từ hơi thở sống về tận nguồn tĩnh của chính mình. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi, chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.